Tốc độ rùa bò. Theo anh em thì mỗi chiếc xe này một ngày chạy được bao nhiêu chuyến đất? Đây mới chỉ chạy hết một nửa non số lượng xe nếu chạy hết 100% số lượng xe. Còn ở bãi thì không biết là một ngày anh em Hạ Long Xanh chạy được mấy chuyến nhờ mọi người. Lúc đó chắc là nhúc nhích từng tí một. Ưu điểm chạy ở Hạ Long Xanh là thế anh em không cần vội vàng, cứ từ từ xếp hàng nối đuôi nhau di chuyển rất an toàn ở đây, không tính chuyến. Nếu mà anh em mà chạy nơi khác thì phải vội vàng tranh chấp nhau xí nốt chạy sóc hết ruột. Còn ở Hạ Long Xanh thì hoàn toàn khác. Kể cả anh em lái xe lẫn các bộ phận khác như bộ phận xây dựng, bộ phận cơ khí, bộ phận điện 1m2 5 đến 6 người anh em làm cùng nhau rất vui vẻ hòa đồng mồm. Tay làm không cần vội vàng, đảm bảo an toàn là trên hết. Và trên video này là tốc độ mình đã tua lên X-Bike 4, còn tốc độ ngoài đời thực thì các xe còn di chuyển chậm hơn rất nhiều.